bán nhắm mới con đấy kia. Bán nhắm đấy. Những con này. Nhắm nha. Lên. Ôi nhảy nhảy nào bay, nhảy nhảy nào bay. Bán nhắm đấy đấy bay. Nhảy nhảy nào bay. Bán nhắm đấy đấy, không tông đánh ạ. Còn mà đi vào ôn này, vào ôn ạ. Đi con đi con. Đủ rồi hả? Nhằm ở sân này cho mặt cho ăn tiền. Nhằm nó còn. Nhằm nó còn cho mặt ơi ôn nhằm tiết nhắn nhắn nhá quay. Nhắn nhắn nhá quay. Em ấy con em ấy. Nhắn nhá quay. Em nè mà ơi, ôn nhắn nhắn nhá. Nhắn nhắn nhá mà ơi. Đi con này. Nhắm nó ông nó còn chơi nó với còn mà ông nhắm là chả mặt đại ôn nhắm tiệt nhắm ó nó con á. Em nó quay. Ôi là chơi ôn chớ nó nghe là chơi ôn nó tè nhầm mình ó nha. Để cô à. Nhắn nhé con. Nhắn nhé con. Con chưa. Đừng nhắn nó quay. Ôi mà một thì nhắn nó quay. Mà ơi con chơi chật nè. Ôi mà lúa một cái đắng cực ngon. Cô vào một tên nó con. Cô chơi nó hay. Nhanh hết á. Vì cũng biếm đáy trên con thông mấy. Còn một máy biếm đáy mấy. Ôi ngọt ôn ngắn nó